Câu chuyện bắt đầu vào năm 1997, tại một ngôi làng nhỏ ở miền đông Java, Indonesia. Nhân vật chính là hai anh em Tero và Intan. Cha mẹ mất sớm, cuộc sống nghèo khổ khiến hai anh em phải nương tựa lẫn nhau. Tero có một cô bạn gái tên là Erna, nhưng vì phải lên thành phố học đại học, nên cả hai phải tạm thời xa nhau một thời gian. Trong khi đó, cô em gái Intan là một người hiểu chuyện và rất thương yêu anh trai, giúp Tero đỡ một phần nào gánh nặng. Cuộc sống hai anh em cứ thế êm đềm trôi qua cho đến một đêm, Tero đang ngủ thì nghe thấy tiếng động trong nhà. Khi bước ra kiểm tra, đập vào mắt anh là hình ảnh một con dê đen đáng sợ với đôi mắt đỏ ngầu. Tero sợ hãi bước đến bật đèn lên thì nó đã biến mất từ lúc nào. Chưa hiểu chuyện gì, bỗng dưng một cái đầu dê từ trên trần nhà rơi xuống. Nghĩ rằng có kẻ nào đó chơi khăm, anh ta tức giận liền chạy ra ngoài, lớn tiếng yêu cầu kẻ đó ra mặt. Vừa nhìn lại, bất ngờ cái đầu dê biến thành đầu của cô em gái, khiến Tero giật mình liền ném nó xuống đất. Anh ta chưa kịp hiểu chuyện gì, bỗng dưng một ngọn lửa bùng lên, thiêu cháy ngôi nhà của hai anh em thành tro bụi. Sáng hôm sau, người dân trong làng đã kéo đến để hóng hớt vụ cháy. Trong đám đông, một người đàn ông lạ mặt xuất hiện, đến gặp hai anh em và tự xưng mình là Ario, thuộc gia tộc Kun Koro, và là anh trai của cha bọn họ. Vì mất liên lạc từ lâu nên giờ mới có dịp để ghé thăm. Khi biết tin cha mẹ hai anh em đã qua đời, cuộc sống hiện vô cùng vất vả, ông chú Ario đề nghị cả hai đến nhà ông ta ở tạm một thời gian. Ông ấy sẽ giúp Tero kiếm việc làm, cũng như cho Intan đến trường học. Nhận được lời mời bất ngờ khiến Tero vô cùng đắn đo. Cô em gái Intan cảm thấy nghi ngờ, vì trước giờ không thấy cha mình đề cập đến việc có họ hàng thân thích. Mặc dù vậy vì không còn nơi nào để đi, cả hai đành phải chấp nhận lời đề nghị. Ông quản gia sau đó xuất hiện, mời cả hai lên xe và đưa đến một căn biệt thự rộng lớn, tách biệt với thế giới bên ngoài. Trong nhà có rất nhiều đầy tớ, chào hỏi bọn họ như khách quý. Hai anh em vô cùng ngỡ ngàng khi lần đầu tiên đặt chân đến một nơi đầy xa hoa như vậy. Ario sau đó giới thiệu vợ của mình là Ladmini. Bà ta đến ôm lấy hai anh em, giọng nói ân cần bảo rằng từ giờ, cứ xem nơi này là nhà mới của mình, không cần phải khách sáo. Tối hôm đó, cả hai được chiêu đãi những món ngon mà trước giờ chưa từng được thử qua. Tero cảm thấy vợ chồng ông chú Ario rất tốt bụng, ngoại trừ việc ông ta thường xuyên nhìn Intan với ánh mắt kỳ lạ. Mặc dù vậy, khi thấy ảnh cha mình trong bức tranh gia phả treo tường, Tero cũng phần nào yên tâm vì biết rằng Ario không hề nói dối. Tưởng rằng nơi này sẽ là một khởi đầu mới tốt đẹp, thế nhưng ngay tối hôm đó, Intan vì lạ chỗ nên buồn chồn không ngủ được. Trong lúc đang trằn trọc, chợt cô gái cảm thấy có gì đó đứng đằng sau. Vừa bật đèn lên, bất ngờ một bàn tay từ trong chăn thỏ ra, kéo mạnh cô gái rớt xuống giường. Intan kinh hãi khi thấy bóng một sinh vật đen xì đang đứng ngay trong góc phòng. Cô vội chạy qua gọi anh trai, nhưng khi quay lại thì sinh vật đó đã biến mất không chút dấu vết. Sáng hôm sau, Intan vẫn còn run rẩy khi nhớ lại sự việc tối qua. Vừa xuống định dùng bữa sáng, bất ngờ bà Ladmini ngã nhào ra sàn, mũi chảy đầy máu như thể đang bị một căn bệnh nào đó hành hạ. Nhìn thấy hai anh em, bà ta vội trấn an bảo rằng mình không sao. Tero còn chưa hết hoang mang thì đến tối hôm đó, trong lúc đang ngủ thì bị ông chú Ario đánh thức, bảo anh ra ngoài để thực hiện một nghi lễ đặc biệt. Khi Tero đến nơi, nhìn thấy những người hầu mang ra một con dê đen, giống hệt với thứ anh từng đụng độ vài ngày trước. Ario đưa ra một con dao, bảo Tero cắt cổ con dê, còn nói rằng việc này là để giúp hai anh em được ban phước. Nhìn thấy Tero còn do dự, Ario liền cầm tay anh đâm thẳng vào cổ con dê, khiến máu túa ra dữ dội. Sau khi xong xuôi, ông ta hứng một ly máu và bắt Tero phải uống, để nghi thức được hoàn thành. Ngay khi vừa uống xong, anh ta liền ngã nhào ra đất. Trong cơn mơ màng, Tero phát hiện một sinh vật khổng lồ, với hình dạng một con dê đen đang đứng ngay trước mặt. Sáng hôm sau, ngay khi Tero vừa thức giấc còn chưa kịp tỉnh táo, ông quản gia lại đến và bảo anh lên xe. Bọn họ sau đó đưa Tero đến một căn biệt thự khác cũng lộng lẫy không kém. Tại đây Ario giới thiệu anh với thất đại gia tộc, là tập hợp của 7 gia tộc giàu có và nổi tiếng nhất ở miền đông Java. Bọn họ thành lập một liên minh, với tôn chỉ hợp tác và cùng nhau phát triển. Mặc dù vậy sâu bên trong, mỗi gia tộc đều có sự cạnh tranh và đấu đá ngầm lẫn nhau. Sau khi đã giới thiệu xong xuôi, Ario đưa Tero đến một khu đất rộng lớn, thuộc sở hữu của gia tộc Mojo. Người quản lý ở đây là một ông lão già nua tên Godo. Ario từ lâu đã để mắt đến khu đất này, và thường xuyên ngỏ ý muốn mua lại. Thế nhưng mỗi lần đến đây, đều bị ông Godo từ chối thẳng thừng. Tối đó vừa trở về nhà, Ario yêu cầu Tero tiếp tục cắt cổ một con dê đen. Tero kinh hãi khi thấy sau khi chết, đôi mắt của nó dần chuyển sang một màu đỏ. Ario sau đó rút ra một con dao, đâm mạnh vào tay anh ta, rồi đặt lại vào vết thương của con dê. Trước ánh mắt bàng hoàng của Tero, nó bỗng dưng ngồi dậy và đi đứng trở lại bình thường, như thể hoàn toàn không có chút thương tích nào. Trong lúc còn đang hoang mang, Tero vào nhà vệ sinh để rửa vết thương, chợt nghe thấy một tiếng động lạ trong bồn tắm. Chưa kịp hiểu chuyện gì, bất ngờ một thứ vô hình từ trong tấm màn lao đến, tóm chặt lấy Tero. Anh ta kinh hãi khi thấy đó chính là ông Godo mà mình vừa gặp lúc chiều. Ông ta gương mặt đầy máu, hét lên một tiếng đầy đau đớn rồi biến mất. Tero đến kinh lấy lại bình tĩnh, nhìn lại thì hoảng hốt khi thấy trên tay mình đang cầm một con mắt dính đầy máu. Những chuyện kỳ lạ liên tiếp xảy ra khiến anh ta dần trở nên suy sụp.
Tuy vậy anh vẫn giữ kín bí mật này, không dám kể cho Intan biết. Ông Ario sau đó bước đến, thản nhiên xoa đầu cô gái ngay trước mặt vợ mình, khiến bầu không khí càng trở nên ngột ngạt. Tối hôm đó, khi Intan định trở về phòng ngủ, bất chợt phát hiện có một cánh cửa bí mật nằm ngay giữa cánh tủ. Vì tò mò nên cô bèn mở ra xem, phát hiện bên trong có một cầu thang dẫn sâu xuống tầng hầm bên dưới. Khi Intan vừa bước xuống, đập vào mắt là hình ảnh bà chủ nhà Ladmini, đang nằm trên một cái bàn thờ. Đằng sau là một sinh vật đầu dê khổng lồ, đang làm chuyện ấy với người phụ nữ. Intan kinh hãi không nói nên lời, lập tức chạy đến gặp Tero và kể lại mọi chuyện cho anh ta. Nhận thấy ngôi nhà này có gì đó kỳ quái, Tero quyết định sẽ đưa em gái rời khỏi đây ngay trong đêm. Anh ta sau đó đến gặp hai nữ giúp việc trong nhà, yêu cầu bọn họ giao chìa khóa cửa. Trong lúc đó, Intan bỗng phát hiện có vài lá mía từ trên trần nhà rơi xuống. Khi vừa ngước nhìn lên, một con ma da với cơ thể bị đứt lìa từ đâu xuất hiện, lao đến nhập thẳng vào cơ thể cô gái. Tero phát hiện sự việc vội chạy đến, nhưng lúc này mọi chuyện đã quá trễ. Con quỷ sau đó đè anh vào tường, bằng thứ sức mạnh vượt xa người thường. Hai nữ giúp việc xông đến cố giúp đỡ, nhưng một người nhanh chóng bị nó cắt nát gương mặt. Người còn lại thì bị bẻ gãy cổ. Ông quản gia cùng những người khác nghe tiếng động vội chạy đến, lôi con quỷ vào trong phòng ăn và khóa cửa lại. Đến khi hai vợ chồng chủ nhà tới nơi, mở cửa ra thì thấy khung cảnh lộn xộn, những người giúp việc thì bị giết chết thương tâm. Tero nhìn thấy Intan nấp dưới gầm giường, tưởng rằng con quỷ đã biến mất. Thế nhưng khi nhìn vào gương, đập vào mắt là gương mặt đáng sợ của con ma da lúc nãy. Nó vẫn chưa chịu buông tha, liền xông đến bóp cổ Tero, còn hét lên rằng tất cả người của gia tộc Kulgoro đều phải chết. Hai vợ chồng chủ nhà cố dùng khăn khống chế con quỷ, nhưng ngay lập tức bị nó hất văng. Con quỷ bóp cổ bà Ladmini và từ từ nâng bà ta lên không trung, trước khi thẳng tay thả bà ấy rơi xuống mặt đất. Con quỷ sau đó định giết chết luôn Tero, nhưng ông Azio đã kịp thời chạy đến, tạt một thau nước hoa vào người, khiến con quỷ giống lên đau đớn. Chớp thời cơ, bọn họ nhanh chóng giữ lấy nó và trói chặt vào giường. Nhìn thấy em gái tình trạng như vậy, khiến Tero vô cùng đau buồn nhưng không làm gì được. Sáng hôm sau, Ario thông báo rằng do vết thương quá nặng, nên vợ ông ta đã trút hơi thở cuối cùng. Đám tang sau đó được diễn ra ngay trong nhà. Tero cảm thấy lạ khi xác của bà Ladmini lại được đưa xuống tầng hầm. Ông Ario sau đó giải thích rằng nơi này chính là phòng thờ đặc biệt của gia tộc Kulgoro bọn họ. Năm xưa vì sự giàu có và nổi tiếng, mà gia tộc đã chịu nhiều sự tấn công từ những kẻ bên ngoài. Để bảo vệ con cháu của mình, người đứng đầu gia tộc khi ấy đã ký kết với quỷ Bocolono, cũng chính là sinh vật đầu dê khổng lồ, để nhờ nó bảo vệ trước những thế lực dòm ngó. Để quỷ Bocolono hoạt động, cần một người phụ nữ trong gia tộc làm Ranum, có nghĩa là tấm khiên bảo vệ. Trong khi đó, người đàn ông sẽ là Songo, có nghĩa là thanh kiếm để tấn công. Bà Ladmini trước đây đã là Ranum, giúp bảo vệ gia tộc một thời gian dài. Nhưng dạo gần đây, vì bệnh tình ngày càng nặng nên sức mạnh bảo vệ từ bà ấy cũng dần suy yếu, tạo cơ hội cho ác quỷ bên ngoài nhập vào cơ thể Intan, giống như vụ việc đã xảy ra tối qua. Nói xong, Ario đưa cho Tero một thanh kiếm, yêu cầu anh tiếp tục cắt cổ một con dê. Lúc này anh ta mới nhận ra rằng ngay từ khi đến đây, hai em bọn họ đã được chọn trở thành Songo và Ranum mới của gia tộc. Dù biết đã bị lừa dối, nhưng vì đây là cách duy nhất để cứu Intan lúc này, Toro không còn cách nào phải làm theo lời ông chú. Sau khi xong xuôi, ông ta đặt tay của anh lên đầu con dê hình nhân và lẩm bẩm một thứ ngôn ngữ kỳ lạ nào đó. Ngay lập tức, vết thương trên tay Tero đã lành lặn trở lại, thậm chí một vết sẹo cũng không còn. Trong khi đó về phía Intan, vừa tỉnh dậy đã thấy mình đứng trong một cánh đồng mía, xung quanh bốn hướng không hề có lối ra. Trong lúc cô gái còn đang hoang mang, bất ngờ từ trên không trung, con ma da lần trước lại xuất hiện, lao đến truy sát Intan khiến cô kinh hãi hét lớn, ngay lập tức liền tỉnh dậy khỏi cơn ác mộng. Tero nhìn thấy em gái đã trở lại bình thường, vội chạy đến định gỡ trói. Thế nhưng ngay khi vừa thoát khỏi đó, con quỷ ngay lập tức lại nhập vào cơ thể của Intan. Nó xông đến định giết chết Tero, nhưng bất ngờ từ đằng xa, sinh vật đầu dê Bocolono bỗng xuất hiện. Con quỷ nhìn thấy nó, gương mặt liền tỏ ra sợ hãi, ngay lập tức ngã xuống đất bất tỉnh. Bocolono sau đó bước đến, ném một quả tim người về phía Tero rồi nhanh chóng biến mất. Lúc này, ông quản gia bỗng xuất hiện, bảo Tero đi cùng mình đến gặp một người đặc biệt. Ông ta sau đó đưa anh tới biệt thự của bà Casa, người đứng đầu gia tộc Mâu Dâu. Thì ra ông quản gia là tay trong của người phụ nữ, đến làm việc tại gia tộc Kulgoro nhằm để thu thập tin tức. Bà Casa sau đó giải thích rằng ngay từ ban đầu, ông Ario đã nhắm đến hai anh em Tero. Chính ông ta là người đứng đằng sau vụ cháy nhà, để khiến hai anh em bọn họ không còn nơi nào để đi, từ đó dễ dàng rơi vào tay của ông ấy. Lý do Ario muốn có hai anh em, chính là vì ông ta cần người trở thành Ranum và Songo mới của gia tộc. Tuy nhiên có một bí mật mà ông ta không tiết lộ, rằng để trở thành Ranum, người phụ nữ đó phải kết hôn với chính thành viên trong gia tộc của mình. Bố của hai anh em khi đó, vì không đồng ý với nghi thức loạn luân này, nên đã chọn từ bỏ gia tộc mà rời đi. Sau khi giải thích xong xuôi, bà Casa bước đến trước một cái xác đang nằm giữa nhà. Đó là một nữ giúp việc, với phần ngực bị rách toạc, như thể đã bị ai đó lấy mất quả tim. Bà ta sau đó đưa ra thêm vài bức ảnh, chụp xác ông quản lý Godo, với một bên mắt cũng đã bị móc toạc.
Lúc này Tero mới bàng hoàng nhận ra, mỗi lần anh dùng dao hiến tế một con dê, cũng là lúc bản thân vô tình triệu hồi, và ra lệnh cho con quỷ đầu dê tấn công người khác. Lần trước vì bị lão Godo từ chối bán mảnh đất, mà ông chú Ario đã lợi dụng Tero, để điều khiển con quỷ ra tay sát hại ông ta. Thậm chí khi con quỷ chữa lành vết thương trên tay Tero, cái giá phải trả chính là mạng sống của một nữ giúp việc vô tội. Nhận ra bản thân đã bị lừa gạt bấy lâu, Tero tức giận quay về nhà, thì phát hiện những người giúp việc đang chuẩn bị mở tiệc cưới, mà cô dâu không ai khác chính là em gái của anh. Tero định đến ngăn cản thì Azio chặn đường. Thì ra hắn định sẽ cưới Intan, để cô gái trở thành Random tiếp theo của gia tộc. Bà Ladmini không phải qua đời vì vết thương, mà chính là do Azio giết chết. Hắn muốn đẩy nhanh tiến độ, vì nhận thấy bà ta giờ đã quá yếu. Tero tức giận lao đến, nhưng hoàn toàn không phải đối thủ, cuối cùng đã bị Azio đánh cho ngất xỉu. Sáng hôm sau, rất nhiều khách khứa đã đến để dự tiệc cưới. Bọn họ đều là người của gia tộc Kunkoro. Trong lúc Azio đang đứng trước đám đông phát biểu, thì Tero lại bị trói ngay bên dưới tầng hầm. Khi chưa biết phải làm sao, bỗng ông quản gia từ đâu xuất hiện, bảo rằng đã tập hợp đủ người để thực hiện một nghi thức đặc biệt, có tên là Janu Irang. Nó là một lời nguyền cổ xưa và mạnh mẽ nhất, đủ để quét sạch toàn bộ một gia tộc. Thế nhưng để hoàn thành nghi thức này, cần phải có máu của 4 trong số 7 gia tộc lớn. Hiện tại đã có 3 gia tộc chấp nhận tham gia, và chỉ còn thiếu đúng một vị trí cuối cùng. Nhận thấy đây là cách duy nhất để cứu em gái, Tero quyết định cũng sẽ tham gia. Sau khi dùng máu của mình trộn lẫn vào lá mía, ngay lập tức lời nguyền được kích hoạt. Những vị khách trong bữa tiệc đang vui vẻ nhảy múa, bất ngờ từng người một bỗng ngã xuống đất trong đau đớn, cơ thể nổi đầy những mạch máu đen. Tero sau đó chạy đến gỡ trói cho Intan, rồi tranh thủ bỏ trốn trong lúc bữa tiệc đang náo loạn. Những người trong gia tộc Kunkoro dần trở nên điên loạn, tự tay cào cấu, đâm chém vào chính bản thân mình. Azio loạng choạng bước đến trước mặt hai anh em, bảo rằng bọn họ đã sai lầm. Nói xong ông ta cầm dao tự chém đứt đầu của mình. Cả hai sợ hãi vội bỏ chạy, nhưng vừa ra đến ngoài sân, Intan bất ngờ cũng có triệu chứng giống hệt những thành viên trong gia tộc. Lúc này bà Casa của gia tộc Mojo bỗng xuất hiện, tiết lộ rằng lời nguyền đó sẽ giết chết toàn bộ người của gia tộc, chỉ trừ mỗi Tero, do anh đang giữ vai trò Songo nên được con quỷ đầu dê bảo vệ. Con ma da đáng sợ sau đó bất ngờ xuất hiện ngay sau lưng người phụ nữ. Thì ra nó là ác linh hầu cận của gia tộc Mojo. Chính bà ta là kẻ đứng đằng sau, sai khiến con quỷ nhập vào người Intan. Tất cả nhằm ép Tero phải chấp nhận thực hiện lời nguyền, tiêu diệt toàn bộ gia tộc Kunkoro, cũng là cái gai trong mắt bà ta suốt bao năm qua. Tero nhận ra mình chỉ là con cờ của đám gia tộc thì vô cùng tức giận, định xông đến nhưng liền ăn ngay một con dao vào bụng. Thì ra ngay từ đầu, người phụ nữ chưa từng có ý định để anh ta sống sót. Tero đau đớn bò đến bên cạnh xác Intan, sau đó dần ngất lịm đi. Đến khi tỉnh lại, anh ta phát hiện mình đang nằm trên giường, với vết thương đã được băng bó kỹ càng. Thì ra anh đã được gia tộc Patika, cũng là một trong 7 đại gia tộc cứu sống. Người đứng đầu là một cô gái trẻ tên Gazachi, bảo rằng anh đã bị gia tộc Mojo phản bội. Tuy nhiên gia tộc Patika không phải là người như thế. Để cảm ơn việc Tero đã giúp xóa sổ gia tộc Kunkoro, cô gái trẻ hứa sẽ dạy anh một lời nguyền trả thù, với tên gọi Sehudino. Cuối bộ phim vào nhiều năm sau, cháu gái của gia tộc Mojo là Denla, đang ngủ bỗng có vài lá mía rơi xuống đầu. Cô gái vừa bước ra kiểm tra, bất ngờ một con ma da đáng sợ từ đâu lao đến, nhập vào cơ thể cô gái. Đây cũng là mở đầu cho phần hậu truyện Sehudino, đã được kênh tóm tắt trước đây. Các bạn có thể tìm xem ở đường link dưới phần bình luận. Bộ phim đến đây cũng đã hết. Bạn có suy nghĩ gì sau khi xem, hãy để lại bình luận bên dưới. Đừng quên nhấn like, đăng ký kênh để không bỏ lỡ những bộ phim hấp dẫn sắp tới. Xin cảm ơn và chào tạm biệt.